Nếu có ai đó nói với bạn rằng trên thế giới có một món ăn mà khi cho vào miệng, răng của bạn sẽ tê dại, môi như đông cứng, lưỡi mất cảm giác vài giây, chắc chắn bạn sẽ nghĩ ăn thế này khác gì tự hành hạ bản thân. Và món ăn như vậy không khác gì là kem cá cả. Nhưng điều thú vị là ở một nơi xa xôi phía đông nước Nga, nơi mùa đông kéo dài gần như nửa năm và nhiệt độ có thể tụt xuống dưới mức mà người Việt Nam nghe xong chỉ biết rùng mình, cái kia chỉ bằng cái đinh, thì cảm giác buốt răng đó lại chính là tiêu chuẩn của ngon. Món ăn đó có tên là Stroganina, một món ăn gọi là cá sống, nhưng không phải là kiểu sashimi mềm mại của Nhật Bản, mà là cá đông cứng như là đá. Người ta cũng không thái bằng dao kiểu bình thường vì không thái được, mà phải bào từng lát mỏng, dài như là răm gỗ. Và đặc biệt, nó phải được ăn ngay khi còn cứng, còn lạnh, còn khiến bạn tê não. Vì sao người Nga lại ăn cá đông đá? Trước hết, chúng ta cần phải đặt vào bối cảnh. Hãy đặt mình vào vùng ăn món này, đó là vùng Yakutia, vùng đất được coi là một trong những nơi lạnh nhất có con người sinh sống thường xuyên trên hành tinh. Ở đây, mùa đông không phải là vài tháng lành lạnh như Hà Nội, mà là khoảng thời gian dài dằng dặc, có thể kéo dài tới nửa năm. Nhiệt độ trung bình mùa đông thường xuyên ở mức âm 40 độ C và có những ngày tụt xuống âm 50 độ C là chuyện bình thường. Ở mức nhiệt đó, mọi quy luật quen thuộc của cuộc sống gần như bị đảo lộn hoàn toàn. Nước đổ ra ngoài trời có thể đóng băng chỉ trong vài giây. Kim loại có thể bị dính chặt vào da nếu chạm vào. Và thức ăn nếu để ngoài trời sẽ đông cứng nhanh hơn cả khi bạn bỏ vào ngăn đá tủ lạnh. Nói một cách dễ hình dung, nếu ở Việt Nam, tủ lạnh là thiết bị bảo quản thực phẩm, thì ở Yakutia, cả thế giới bên ngoài chính là một chiếc tủ đông khổng lồ. Trong một môi trường như vậy, khái niệm thực phẩm tươi cũng hoàn toàn khác. Cá tươi không phải là cá còn quẫy, mà là cá được bắt lên và đông cứng ngay lập tức. Và chính từ điều kiện tự nhiên khắc nghiệt như vậy, món này đã ra đời. Nếu bạn từng ăn sashimi, bạn sẽ quen với cảm giác mềm, mát, tan nhẹ ở trong miệng. Nhưng cái món cá đông cứng của Nga thì hoàn toàn khác. Nó không mềm, nó không mát, mà là nó siêu lạnh như là đóng băng. Cá được bắt lên từ các con sông vùng Bắc Cực, thường là cá hồi, cá tầm hoặc các loại cá nước lạnh. Ngay sau khi bắt lên, cá được để ngoài trời để đông cứng tự nhiên ở nhiệt độ khoảng âm 25 độ C hoặc thậm chí là thấp hơn. Khi đã đông hoàn toàn, người ta dùng dao sắc để bào thành những lát dài, mỏng, cuộn lại như một dải ruy băng. Những lát cá đó không được phép tan, chúng phải được ăn ngay lập tức khi vẫn còn cứng, còn lạnh, còn giữ nguyên trạng thái kem đá, giữ nguyên trạng thái đá như vậy. Và khi bạn đưa một lát cá Stroganina vào miệng, cảm giác đầu tiên chắc chắn sẽ là lạnh buốt, gần như là gây sốc. Nhưng chỉ vài giây sau, khi lớp băng bắt đầu tan ra, người ta sẽ cảm nhận được vị ngọt rất sạch, rất tinh khiết của cá, không tanh, không gắt, không bị ảnh hưởng bởi bất kỳ gia vị nào. Đấy là người ta ăn xong người ta tả vậy chứ mình cũng chưa được ăn. Đó là một trải nghiệm rất lạ, nó giống như việc bạn ăn kem, nhưng thay vì vị ngọt của đường, bạn nhận được vị ngọt của biển, của sông và của tự nhiên. Nhưng tại sao họ lại phải ăn cá đông đá như vậy, sao không nấu lên? Câu trả lời ngắn gọn bởi vì họ không có lựa chọn khác ổn hơn. Ở Yakutia, mùa đông gần như đóng băng toàn bộ hệ sinh thái. Không có rau xanh, không có trái cây tươi, không có nguồn thực phẩm phong phú như ở vùng nhiệt đới. Những gì con người có thể dựa vào chủ yếu là cá và thịt từ thiên nhiên. Nhưng vấn đề là làm sao để bảo quản thực phẩm trong một thời gian dài. Ở Việt Nam chúng ta phơi khô cá. Ở châu Âu người ta làm cá thịt sông khói. Nhưng ở Yakutia họ không cần làm gì cả. Thiên nhiên đã làm thay họ. Nhiệt độ âm sâu giúp thực phẩm đông cứng ngay lập tức, gần như đóng băng ở trạng thái tươi ngon của nó. Và thay vì cố gắng giã đông để nấu, người Yakutia chọn cách đơn giản hơn, đó là chén luôn, không cần bếp, không cần lửa, không mất thời gian để chế biến. Chỉ cần một con dao đủ sắc và một con cá đủ đông, bạn đã có một bữa ăn hoàn chỉnh. Ăn cá Stroganina không giống bất kỳ trải nghiệm ẩm thực nào khác. Nó không chỉ là việc thưởng thức hương vị mà còn là việc đối mặt với cảm giác vật lý rất mạnh. Bạn sẽ phải quen với cái lạnh, bạn sẽ phải chấp nhận cảm giác buốt răng và tê lưỡi. Nhưng nếu vượt qua được giai đoạn đó, bạn sẽ bắt đầu cảm nhận được sự tinh tế của món ăn. Vị ngọt của cá không đến ngay lập tức mà xuất hiện từ từ khi lớp băng tan ra. Đến đây thì nhiều người nghe nói ăn cá sống nghĩ ngay đến đau bụng, ký sinh trùng và vi khuẩn. Nhưng thực tế vấn đề không phải là sống hay chín mà là độ sạch và cách xử lý. Chín mà bẩn thì vẫn đau bụng, sống mà sạch thì vẫn không đau bụng. Ở Yakutia, cá dùng để làm món này thường là cá nước lạnh, sống trong môi trường rất ít ô nhiễm. Quan trọng hơn, cá được xử lý theo một nguyên tắc rất nghiêm ngặt, đông cứng ngay khi còn tươi. Bạn tưởng tượng thế này cho dễ hiểu. Ở Việt Nam, cá ngay sau khi bắt lên có thể nằm ngoài không khí, bị vi khuẩn tấn công rồi mới đem đi chế biến. Thế mới có câu cá không ăn muối cá ươn.
Còn ở Yakutia, cá vừa bắt lên gặp nhiệt độ âm sâu gần như bị đóng băng ngay lập tức. Vi khuẩn chưa kịp phát triển thì bị chặn đứng. Nói nôm na, con cá đó giống như đã dừng lại ở trạng thái tươi ngon nhất của mình. Điều mấu chốt ở đây chính là nhiệt độ. Cá này phải được đông ở mức rất sâu. Ở mức này, cơ thể vi khuẩn gần như không hoạt động được. Nhiều loại ký sinh trùng cũng không sống sót. Quá trình phân hủy gần như dừng lại hoàn toàn. Điều này rất giống với quy trình làm sashimi cao cấp ở Nhật Bản. Cá dùng cho sashimi cũng thường được cấp đông sâu trước khi ăn sống để đảm bảo an toàn. Vì vậy nếu làm đúng chuẩn, món này không phải là ăn cá sống theo kiểu liều mạng, mà là một phương pháp ăn cá đã được xử lý bằng lạnh sâu. Nhưng giả sử bạn mang cá ở Việt Nam, bỏ vào tủ đá vài tiếng rồi lấy ra ăn theo kiểu này thì khả năng cao là đau bụng thật. Vì sao ư? Vì đông lạnh thông thường không giống đông lạnh ở nhiệt độ tự nhiên âm hàng chục độ C. Tủ đá gia đình thường chỉ lạnh khoảng âm 10 độ C cho đến âm hơn một vài độ C nữa mà thôi, không đủ để tiêu diệt hết vi khuẩn hoặc ký sinh trùng. Nếu cá ban đầu không sạch thì đông lên rồi vẫn có nguy cơ. Chưa kể, nếu cá bị giã đông rồi đông lại hoặc bảo quản không đúng cách thì nguy cơ còn cao hơn nữa. Đó là lý do vì sao người Yakut có một luật bất thành văn. Cá này phải luôn luôn đông, nếu bị tan thì coi như bỏ. Và điều thú vị là không chỉ người Nga ăn cá sống, con người ở rất nhiều nơi trên thế giới đều ăn cá sống. Nhưng nếu bạn để ý kỹ, bạn sẽ thấy mỗi nơi lại xử lý cá sống theo một cách hoàn toàn khác. Không phải vì họ thích khác biệt, mà vì môi trường sống ép họ phải sáng tạo theo cách riêng. Ở Nhật Bản, sashimi gần như là đỉnh cao của sự tinh tế. Cá phải tươi, phải mềm, phải được cắt bằng dao cực kỳ sắc, từng lát mỏng gần như hoàn hảo. Khi ăn bạn cảm nhận được vị ngọt nhẹ, mát, gần như tan ngay trong miệng. Nhưng cái hay của sashimi ở chỗ, nó không chỉ ăn mà là thưởng thức. Người Nhật kiểm soát chặt mọi thứ, nhiệt độ bảo quản, nguồn cá cho tới cách cắt. Họ thuần hóa cá sống để biến nó thành một trải nghiệm nhẹ nhàng, an toàn và đẹp mắt. Ở Peru cũng có một món kiểu như vậy, cá vẫn sống nhưng được làm chín bằng nước cốt chanh. Axit trong chanh làm thay công việc của nhiệt, khiến bề mặt cá chín nhẹ. Khi ăn thì người ta không còn thấy cảm giác ăn sống rõ rệt nữa, mà thay vào đó là vị chua, vị tươi, vị mặn hòa quyện. Đây là cách người Peru thích nghi với khí hậu nóng. Họ không có cái tủ lạnh, không có cái lạnh như ở Yakutia để bảo quản, nên đành dùng chanh để đề phòng những rủi ro. Ở Iceland, câu chuyện lại rẽ sang một hướng hoàn toàn khác với món gọi là hakan, tức là cá mập lên men. Đây không còn là cá tươi nữa, mà là cá được xử lý qua thời gian. Người Iceland chôn cá xuống đất để lên men rồi phơi khô. Kết quả là một món ăn có mùi cực kỳ nặng, thậm chí có người mô tả là khó chịu. Nhưng đó là cái giá phải trả để bảo quản thực phẩm trong môi trường lạnh, nhưng không đủ lạnh để đóng băng tự nhiên như Siberia. Nếu Yakutia dùng cái lạnh để giữ cá tươi, thì Iceland dùng thời gian để biến cá thành thứ có thể ăn được lâu dài. Còn ở Việt Nam chúng ta có món gỏi cá. Gỏi cá lại là một kiểu khác. Chúng ta không chỉ ăn cá mà ăn những thứ như là rau, thính, gia vị, nước chấm. Cá sống ở đây không đứng một mình mà được bọc trong rất nhiều hương vị. Điều này phản ánh một thực tế rất rõ. Việt Nam là vùng nhiệt đới, thực phẩm phong phú, gia vị đa dạng. Chúng ta không cần giữ cá ở trạng thái nguyên bản mà biến nó trở thành một món ăn hài hòa, dễ ăn hơn và đậm đà hơn. Và khi đặt tất cả những món đó cạnh nhau, chúng ta sẽ thấy món cá sống được đông cứng ở Yakutia gần như là trường hợp cực đoan nhất. Không có sự tinh chỉnh, không có chanh, không có gia vị, không có quá trình lên men. Nó gần như là không làm gì cả. Chỉ một thứ duy nhất được áp dụng đó là cái lạnh. Cá được bắt lên, đông cứng, rồi ăn, và thế là hết. Và có lẽ chính vì vậy mà nó trở thành một trong những món ăn độc đáo nhất trên thế giới. Không phải vì nó cầu kỳ, mà vì nó quá đơn giản. Đơn giản đến mức chỉ cần thay đổi môi trường là cả cách ăn của con người cũng thay đổi theo. Nếu nhìn rộng ra, bạn sẽ thấy một quy luật rất thú vị. Con người ở đâu thì ăn theo cách của nơi đó. Ở vùng nhiệt đới chúng ta có vô vàn cách để chế biến cầu kỳ. Ở vùng ôn đới người ta lên men xông khói. Còn ở vùng băng giá, nơi mọi thứ đều đông cứng, thì món ăn đỉnh cao lại chính là thứ đơn giản nhất. Một miếng cá đông đá, cắt mỏng và chén ngay khi còn lại. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Hẹn gặp lại trong những video tới.